Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Chúng ta đã không còn lạ gì đối với những gương mặt nổi đình nổi đám trong giới tỷ phú như Bill Gates, Michael Dell, Warren Buffett hay Jeff Bezos. Nhưng có khi nào bạn tò mò rằng trước khi họ đứng trên đỉnh núi tiền, họ đã làm những công việc gì? Có phải họ sinh ra đã ngậm thìa vàng? Sự thật có thể sẽ khiến bạn bị sốc khi biết thần tượng của chúng ta từng lăn lộn kiếm sống bằng đủ thứ nghề, thậm chí là từng sống ở dưới đáy của xã hội. Nhưng với một cái đầu linh hoạt nhạy bén và không ngừng nỗ lực, họ đã làm được điều mà phần đông thế giới không làm được. Để biết những tỷ phú của chúng ta đã từng làm những công việc cơ cực như thế nào, chúng ta hãy cùng xem video sau nhé. Bảy công việc cơ cực nhất tỷ phú từng làm trước khi trở nên giàu có. 7. Anh Xin, John Paul. Nếu bạn từng xem bộ phim Mưu cầu hạnh phúc năm 2006 với câu chuyện cảm động về hai bố con lang thang vô gia cư, cố gắng tìm kiếm một tương lai tươi sáng, thì cuộc đời của DeJoria có lẽ cũng tương tự như vậy, hoặc thậm chí thê thảm hơn thế. John Paul đã từng là người vô gia cư, phải đi gõ cửa từng nhà để bán hàng giúp gia đình và sống một cuộc sống ở tầng đáy xã hội. Tuy nhiên, cuộc sống vất vả cơ cực thời trẻ đã giúp ông học cách sống tiết kiệm như thế nào. Cuộc đời chìm nổi của kẻ vô gia cư đã giúp DeJoria hiểu rất rõ việc tự thúc đẩy bản thân vươn lên, vượt thử thách để đi đến thành công. Quãng thời gian bán sách từng nhà hay sống vất vưởng với con thơ khiến ông luyện được một ý chí sắt đá. Đến ngày nay, ông sở hữu khối tài sản hơn 3,3 tỷ đô la Mỹ và là chủ nhân của thương hiệu Paul Mitchell, nổi tiếng thế giới về chăm sóc tóc và có doanh số bình quân hơn 1 tỷ đô la trên năm. Sáu. Rửa chén thuê, Michael Dell. Michael Dell, tỷ phú trẻ nhất nước Mỹ vào năm 1999. Ông là nhà đồng sáng lập và CEO của một trong những công ty sản xuất máy tính cá nhân phổ biến nhất thế giới, Dell Computer. Để có được thành công như ngày hôm nay, Michael Dell đã có một cuộc sống cơ cực mà có thể bạn không biết. Tuy ông sinh ra và lớn lên trong một gia đình Do Thái cao cấp, thế nhưng Michael không vì thế mà ỷ lại và chờ đợi vào sự giúp đỡ của gia đình. 12 tuổi, có lẽ nhiều bạn vẫn long nhong đi chơi cùng bạn bè, nhưng Michael đã bắt đầu sự nghiệp khi ở tuổi ấy với nghề rửa bát thuê cho một nhà hàng Trung Quốc. Chặng đường từ một người rửa bát đến trở thành tỷ phú không hề đơn giản. Michael đã trải qua rất nhiều công việc như chờ nước, bán báo qua điện thoại, cuối cùng là đến với công việc mua máy tính cũ để sửa đi bán lại. Với sự cẩn mẫn và thông minh của người Do Thái, dần dần ông đã mở được công ty cho riêng mình, để bây giờ nó trở thành một thương hiệu không thể thay thế trong giới máy tính, Dell. Năm. Nhân viên giao báo, Warren Buffett. Có lẽ không phải ai cũng hiểu được giá trị của sự lao động chăm chỉ ngay từ khi còn là một cậu bé như Warren Buffett. Ngay từ nhỏ, ông đã tự kiếm tiền bằng sức lao động của mình và tìm nhiều cơ hội kiếm tiền nhiều hơn. Công việc đầu tiên của Warren chính là việc phụ việc tại cửa hàng thịt của ông nội. Đây là nơi đã dạy cho Warren giá trị của sự chăm chỉ. Không chỉ coi trọng sự chăm chỉ trong công việc, điều ít người biết là ông còn tích lũy tài sản từ khi còn là một cậu bé 11 tuổi. Nhân viên giao báo chính là công việc đầu tiên Warren nhận làm. Không chỉ có vậy, ông còn mạo hiểm tham gia vào thị trường chứng khoán từ năm 11 tuổi, từ sự hướng dẫn của cha mình, để bây giờ Warren trở thành nhà đầu tư đại tài với khối tài sản ước tính hơn 82 tỷ đô la Mỹ và có ảnh hưởng lớn tới thị trường cổ phiếu thế giới. Sự giàu có và ảnh hưởng của Warren Buffett là điều cả thế giới công nhận. Đó là bài học về sự vươn lên khẳng định mình, bởi xuất phát điểm của họ khó khăn như bạn, nhưng nếu họ làm được, còn bạn thì không. Hãy xem lại sự nghiêm túc trong lao động của chính mình. Bốn. Trong xe, Michael Bloomberg. Chúng ta luôn biết Michael Bloomberg là người luôn nằm trong top những người giàu nhất thế giới. Nhưng liệu bạn có biết hết quá trình đi lên đỉnh vinh quang của ông? Thế giới hôm nay muốn chia sẻ với các bạn về một tỷ phú từng có tuổi trẻ phải làm ở bãi gửi xe để kiếm học phí, bị đuổi việc khi đang ở đỉnh cao sự nghiệp. Đó chính là Michael Bloomberg. Ông sinh ra trong một gia đình nghèo. Để có thể trả được tiền học phí, ông phải làm trong xe cho các bãi đậu xe của Đại học Harvard và Đại học Johns Hopkins. Những tháng ngày sau khi ra trường, ông đến làm việc tại ngân hàng đầu tư Salomon Brothers. Với khả năng vốn có, Bloomberg đã được thăng chức. Nhưng sau đó, Salomon bị thu mua và điều đáng buồn thay, ông bị sa thải. Tuy nhiên, cánh cửa này đóng lại thì cánh cửa khác sẽ mở ra. Từ số tiền được đền bù khi ấy, với sự nỗ lực của bản thân, ông đã gây dựng nên một đế chế truyền thông ở Mỹ và có 3 nhiệm kỳ liên tiếp
làm thị trưởng thành phố New York với tổng tài sản 33,7 tỷ đô la Mỹ. Ông đứng thứ 10 trong danh sách 25 tỷ phú đi lên từ hai bàn tay trắng. Ba, nhân viên thu ngân Marissa Mayer. Thật tiếc khi Yahoo không thể tồn tại trong cuộc đua của các ông trùm công nghệ. Nhưng chúng ta hãy cùng tìm hiểu đôi chút về người phụ nữ quyền lực từng làm việc tại Google và Yahoo. Có bao nhiêu bạn biết được công việc đầu tiên mà Marissa Mayer, nữ giám đốc điều hành của Yahoo với giá trị tài sản ròng đến 540 triệu đô la Mỹ đã từng làm? Bật mí nhé, hồi 16 tuổi, Marissa Mayer đã có công việc đầu tiên là thu ngân tại Country Market ở thành phố Wausau, bang Wisconsin. Tôi học được một điều là tốc độ rất quan trọng. Marissa chia sẻ về công việc mùa hè của mình. Giám đốc điều hành của Yahoo cho biết, chính công việc này, bà đã tận mắt nhìn thấy giá trị của tinh thần làm việc và công việc đã dạy cho bà rất nhiều về kinh tế gia đình và những điều mà mọi người phải đánh đổi trong cuộc sống hàng ngày. Trước khi trở thành CEO thứ 5 của Yahoo, Mayer là một trong những gương mặt nổi tiếng nhất tại tập đoàn Google. Hai, nhân viên thu ngân của cửa hàng McDonald's, Jeff Bezos. Nếu là fan cứng của các tỷ phú thế giới, chắc các bạn đã biết đến Jeff Bezos, chính là đối thủ của ông trùm Microsoft, Bill Gates, trong cuộc chạy đua giành ngôi vị người giàu nhất hành tinh. Người sáng lập công ty Amazon, ông Jeff Bezos, có lẽ hiện nay đang lên kế hoạch để đưa con người ra ngoài vũ trụ. Nhưng bạn sẽ càng khâm phục người đàn ông giàu có này khi biết lúc còn trẻ, ông đã từng làm thêm ở cửa hàng ăn nhầm McDonald's khi mới chỉ 16 tuổi. Nhờ công việc thu ngân tại McDonald's đã giúp ông học hỏi được nhiều điều thú vị từ cuộc sống mà ở trường rất ít được dạy. Nó giúp ông hiểu hơn về lĩnh vực dịch vụ khách hàng và đây chính là nền tảng để Jeff xây dựng thành công đế chế mua sắm Amazon. Hiện ông đã vượt qua Bill Gates để trở thành người giàu nhất hành tinh với tổng tài sản khoảng 110 tỷ đô la Mỹ. Và với lời khuyên ông dành cho những người trẻ tuổi là luôn luôn để mắt đến những bài học có thể học được ở bất kỳ lúc nào, thậm chí chỉ là lúc lọc bánh hamburger. Các bạn hãy nhớ nhé! Một, bán dao dạo Travis Kalanick. CEO Uber Travis Kalanick lớn lên ở Northridge, California, một vùng ngoại ô ở Los Angeles. Khi còn là một đứa trẻ, Travis Kalanick đã từng mơ ước để có thể trở thành một điệp viên. Tuy nhiên, cuối cùng Travis lại theo đuổi sự nghiệp kinh doanh giống mẹ của mình. Khi còn nhỏ, ông từng đi gõ cửa từng nhà để bán dao cho Costco. Với máu kinh doanh đã khiến ông bỏ dở chương trình học tại Đại học California, Los Angeles để phát triển một công cụ tìm kiếm. Sau nhiều năm thăng trầm của cuộc sống, những tưởng sẽ đè bẹp ý chí kinh doanh của Travis. Nhưng không, 10 năm sau đó, từ một ý tưởng hết sức thực tế, ông đã đồng sáng lập ứng dụng gọi xe Uber với phạm vi hoạt động gần 600 thành phố trên thế giới. Và nhiều người đánh giá rằng chính tính kiêu ngạo và liều lĩnh của Travis đã đem lại rất nhiều thành công cho Uber. Dù vậy, Travis vẫn rời Uber vào năm 2017 sau một loạt bê bối. Nhưng hiện ông vẫn sở hữu tài sản khoảng 5,3 tỷ đô la Mỹ từ cổ phần tại công ty này và nhiều khoản đầu tư khác. Cảm ơn các bạn đã xem video. Mọi ý kiến đóng góp cho nội dung hôm nay, các bạn hãy để lại trong phần bình luận nhé. Nếu thích video, hãy like và share để cho nhiều người cùng xem để biết được các tỷ phú thế giới là những người nghị lực và tài ba như thế nào. Các bạn đừng quên follow kênh để không bỏ lỡ bất kỳ video hấp dẫn nào của Thế giới hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại!